bài hát múa chèo, bài hát nhớ bác kính yêu do Đức Thị và Đinh Xuân cùng tốt múa thể hiện. Thank you.
làm chương trình. Xin kính chúc các vị đại biểu khách quý dòng họ hữu võ của thành phố Hưng Yên sức khỏe dồi dào, gia đình hạnh phúc. Thay mặt cho hội đồng dòng họ hữu võ thành phố Hưng Yên, hôm nay tổ chức đại hội lần 3 nhiệm kỳ 2022-2027. Rất cảm ơn đoàn đội văn nghệ của dòng họ đã đem đến những lời ca tiếng hát để chúc mừng đại hội. Thay mặt cho hội đồng dòng họ Vũ Võ Hưng Yên xin cảm ơn và chúc sức khỏe, chúc đội ngày càng phát triển mạnh mẽ. Xin trân trọng cảm ơn.